Tập 8. Chương 15, khoảng cách còn hơn cả vô tận. Khôn Wayo. Chủ nhân của cái tên bỗng sững lại khi nghe thấy giọng nói quen thuộc gọi tên mình rõ ràng một lần nữa. Trong không gian tĩnh lặng, nỗi đau mất mát nặng nề bao trùm tất cả. Wayo chắc chắn giọng nói ấy đến từ công chúa Catherine. Nhưng lúc này, người đang nằm trước mặt cô đã chút hơi thở cuối cùng, hiển nhiên không thể mở miệng nói gì được. Tôi ở đây, Khôn Blue, vẫn an toàn. Catherine không chút do dự cúi xuống, ngay lập tức bị Wayo ôm chặt vào lòng. Trong vòng vây của lực lượng cận vệ Hoàng gia Medellin và cảnh sát Thái Lan, Antoine định bước lên kéo Wayo ra để duy trì khoảng cách phù hợp, nhưng Catherine lắc đầu ngăn lại. Nàng biết bây giờ không phải lúc thích hợp để bận tâm đến những lễ nghi đó. Tôi vui lắm, thực sự rất vui khi thấy em vẫn an toàn và sống sót. Tôi cũng rất vui khi thấy Khôn Wayo không sao. Nhưng chuyện này là thế nào? Tại sao người bị Grace bắt đi không phải em? Helena đã hy sinh để bảo vệ tôi. Nàng công chúa xinh đẹp chăm chú nhìn thi thể người phụ nữ trước mặt, người đã quay đầu vào thời khắc cuối cùng và giúp nàng thoát khỏi lưỡi hái tử thần. Nhờ có Helena mà Catherine mới có thể giữ được mạng sống này. Nếu không, người nằm đây bây giờ có lẽ đã là nàng rồi. Tuy vậy, nỗi buồn vẫn tràn ngập trong lòng Catherine. Helena cuối cùng vẫn phải trả giá bằng cả mạng sống của chính mình. Điều cô ấy mong mỏi chỉ là có một cuộc sống mới tốt đẹp hơn và được tha thứ vì đã chọn con đường chuộc tội. Thực tế thì, người phụ nữ từng giả danh công chúa này cũng chỉ là một trong những nạn nhân của Grace, giống như Catherine, đều vì đặt niềm tin sai người. Đừng lo lắng nữa, hãy yên nghỉ đi, tôi sẽ thực hiện lời hứa của chúng ta. Catherine nhẹ nhàng đưa tay khép đôi mắt Helena lại, nhắc lại lời hứa mà nàng từng đưa ra. Helena vì muốn cứu nàng đã bí mật tráo đổi thân phận ngay từ trong dinh thự mà không một ai phát hiện, kể cả Grace. Cuối cùng kế hoạch tinh vi của Grace lại phản tác dụng, quay lại hủy diệt chính cô ta. Lom, em vẫn ổn chứ? Chỉ cần cô ấy an toàn thì em không sao. Wayo định đáp lời hai người chị vừa đến hiện trường, nhưng còn chưa kịp nói hết câu thì cô đã ngất xỉu vì mất máu quá nhiều, cộng thêm kiệt sức sau khi hoàn thành lời hứa, chính là bảo vệ người quan trọng nhất của đời mình. Chỉ cần Blue vẫn an toàn và còn sống, như vậy đã đủ rồi. Flashback, tôi không muốn liên quan gì đến chuyện này nữa. Tôi đã hứa sẽ xin phụ hoàng tha thứ cho cô, chỉ cần cô chịu giúp tôi. Một mình tôi thì có thể làm gì chứ, điện hạ. Người của Grace đang canh gác khắp biệt thự, tôi hoàn toàn không thể đưa cô thoát khỏi đây. Nếu cô không thể đưa tôi ra ngoài, chỉ cần mở đường cho tôi thôi. Trong tình thế gần như tuyệt vọng, Catherine đã vận dụng sự khôn ngoan của mình để thuyết phục một thành viên trong quân phản loạn thay đổi lập trường. Mặc dù cách tiếp cận này có thể vô dụng đối với Henry, Samuel hay Grace. Nhưng với Helena, người mà Catherine từng có cơ hội trò chuyện và hiểu rõ tâm tư, nàng tin rằng đây có thể là cơ hội duy nhất giúp nàng thoát khỏi tình cảnh không lối thoát này. Tôi phải làm gì đây, điện hạ? Hãy dùng chính kế hoạch ban đầu của Grace để giúp tôi. Helena, cô có thể tráo đổi thân phận với tôi không? Công chúa, tôi nhất định phải thoát khỏi đây để ngăn Khôn Wayo rơi vào bẫy của Grace. Tôi hứa sẽ cho người đến giải cứu cô và bắt giữ Grace cùng đám quân phản loạn, đưa họ về Medellin chịu sự trừng phạt. Sau khi đạt thỏa thuận, công chúa thật và công chúa giả một lần nữa đổi vai cho nhau. Catherine cố tình đóng giả làm Helena, còn Helena người có diện mạo giống y đúc với nàng mà người ngoài khó có thể phân biệt đóng vai công chúa bị giam giữ, chờ được giải cứu. Nhân lúc người của Grace làm theo lệnh cô ta bận rộn chuẩn bị để ra tay với Wayo, Catherine đã trốn khỏi đó và lao vào khu rừng mênh mông. Nàng chỉ biết một điều là phải rời xa nơi ẩn náu của quân phản loạn càng xa càng tốt để tìm kiếm cảnh sát hoặc cấp dưới của đại tướng Oatis. Những người có thể giúp nàng phá giải kế hoạch của Grace và cứu người quan trọng trong trái tim nàng. Nhưng, giữa khu rừng rậm rạp, Catherine dù tìm kiếm khắp nơi vẫn không gặp bất kỳ ai. Chỉ đến khi nghe thấy tiếng súng và tiếng giao tranh từ xa, nàng mới quyết định đi theo hướng đó. Cuối cùng, nàng đã gặp được đại tướng Oatis cùng lực lượng cảnh sát Thái Lan đang lục soát khu vực. Sau đó nhận được sự bảo vệ an toàn. End flashback. Tôi xin lỗi. Chị. Phụ hoàng, chị con tỉnh lại rồi. Catherine tỉnh lại sau một loạt những cơn ác mộng đan xen, tất cả đều là những ký ức thật, bao gồm sự rượt đuổi nguy hiểm, nỗi sợ mất đi người quan trọng, thậm chí ngay cả hình ảnh Helena hy sinh để gánh chịu tội lỗi, tất cả đều in sâu trong tâm trí nàng. Nàng choàng tỉnh giấc vào lúc giữa đêm, mồ hôi lạnh thấm ướt khuôn mặt, cơn ác mộng vẫn ám ảnh không rời. Con gái ta, con không sao chứ? Phụ hoàng. Quốc vương Arthur lập tức ôm chặt cô con gái vừa lao vào lòng mình, trái tim tràn ngập niềm vui và sự nhẹ nhõm. Catherine vẫn an toàn và trở về trong vòng tay của cha nàng. Tất cả cũng đều nhờ vào sự hỗ trợ của cảnh sát Thái Lan, đặc biệt là một người không thể bỏ qua, Trung úy Wayo. Người xứng đáng được vinh danh vì lòng dũng cảm và trung thành đã giúp mọi chuyện khép lại. Chị đã an toàn rồi. Carol, quân phản loạn đã bị tiêu diệt, mọi tội ác đều đã chấm dứt. Thưa phụ hoàng, xin hãy tha thứ cho con vì đã khiến người lo lắng như vậy. Carol, chị cũng rất xin lỗi vì đã làm tất cả thần dân Medellin phải lo lắng vì chị. Sinh mạng của con quan trọng hơn tất cả. Người cần xin lỗi phải là phụ hoàng, vì đã để con một mình đối mặt với hiểm nguy như vậy. Không phải lỗi của người, thưa phụ hoàng, là do con đã quá tin tưởng Grace, không ai có thể lường trước mọi chuyện sẽ thành ra như thế này.
Catherine biết, ngay cả khi không xảy ra cuộc nổi loạn tại Thái Lan, Grace vẫn sẽ tiếp tục thực hiện âm mưu của mình ở một quốc gia khác. Nếu không trở thành mục tiêu ở đây, Grace chắc chắn sẽ triển khai kế hoạch ở nơi khác, và khi đó, Catherine rất khó để có thể thoát khỏi cái chết. Tuy nhiên, nàng cảm thấy rất biết ơn vì đã gặp được Ueyo cũng như nhận được sự giúp đỡ quên mình của cô ấy trong lúc nguy nan nhất. Ueyo không chỉ dùng mạng sống của mình để bảo vệ nàng, mà còn dành trọn lòng trung thành và tình yêu vô bờ bến đảm bảo sự an toàn cho nàng. Khôn Ueyo bây giờ thế nào rồi ạ? Ca phẫu thuật diễn ra rất thuận lợi, chị, nhưng em nghe nói cô ấy vẫn chưa tỉnh. Nếu có tin gì mới, em sẽ báo ngay cho chị. Đôi mắt xinh đẹp của Catherine thể hiện sự lo lắng rõ rệt. Biết được tình trạng của Ueyo, càng khiến lòng nàng không yên. Nàng biết Ueyo bị thương vì trúng đạn trong quá trình giải cứu mình, cần phải phẫu thuật ngay để lấy viên đạn ra. Ngay sau khi biết nàng vẫn còn sống tại hiện trường, Ueyo đã ngất xỉu. Nàng ngay lập tức ra lệnh đưa Ueyo đến bệnh viện cấp cứu, nhưng bản thân nàng cũng nhanh chóng rơi vào trạng thái bất tỉnh vì bị cầm tù, đói khát và thiếu nước trong thời gian dài. Bây giờ con cần phải nghỉ ngơi, những chuyện khác để mai rồi nói. Vâng, thưa phụ hoàng. Catherine, một vị nữ hoàng tương lai của vương quốc Madeline ngoan ngoãn nghe theo lời cha mình, nàng sau đó cúi chào và nhìn hai người rời đi. Quốc vương Arthur và hoàng tử Carol cùng đi đến phòng nghỉ dành riêng cho khách quý trong bệnh viện, còn Isabel thì chịu trách nhiệm chăm sóc Catherine. Isabel, công chúa điện hạ có gì dặn dò ạ? Ta muốn đến một nơi. Nhưng bây giờ trời đã khuya rồi, thưa điện hạ, người có thể đợi đến mai không? Catherine kiên quyết lắc đầu, thể hiện sự cương quyết của mình. Dù điều này có thể khiến Isabel khó xử, nhưng nàng không thể kiềm chế nỗi lo lắng trong lòng. Nếu không tận mắt xác nhận tình trạng của người nàng đang bận tâm, tối nay nàng sẽ không thể nào chợp mắt và yên giấc. Khôn Ueyo. Catherine lặng lẽ đứng bên giường bệnh của Ueyo, căn phòng im ắng, chỉ có tiếng của thiết bị y tế hoạt động đều đặn và nhịp thở ổn định của Ueyo vang lên trong không gian. Đôi mắt nàng ánh lên nỗi tự trách và xót xa sâu sắc khi nhìn người trước mặt, người đã bị thương, thân thể đầy sẹo vì bảo vệ nàng. Khôn Ueyo. Nàng khẽ gọi, như vừa là tiếng gọi, vừa là lời xác nhận điều gì đó với chính mình. Nếu không phải vì nàng, Ueyo cũng sẽ không phải hết lần này đến lần khác đối mặt với hiểm nguy, thậm chí đứng trên bờ vực giữa sự sống và cái chết. Catherine hiểu, mỗi vết thương trên cơ thể Ueyo đều là vì bảo vệ nàng mà có. Mỗi lần cứu nàng đều xuất phát từ tình yêu chân thành, một tình yêu mà nàng chưa từng thực sự cảm nhận trước đây. Tình yêu của Khôn Ueyo thậm chí còn quý giá hơn những gì em từng tưởng tượng. Nàng chậm rãi vươn tay ra, nhẹ nhàng nắm lấy tay Ueyo, cảm nhận hơi ấm yếu ớt nhưng vẫn còn đó. Những cảm xúc trong lòng từ lâu đã không còn có thể diễn tả bằng lời được nữa. Catherine chỉ biết rằng tình yêu này khiến nàng không thể từ bỏ hay phớt lờ. Từ nhỏ, Catherine đã được giáo dục phải đặt quốc gia và hoàng gia lên hàng đầu. Là công chúa kế vị của vương quốc Madeline, nàng mang trên mình vô số trách nhiệm và kỳ vọng. Nhưng, ngay tại thời khắc này đây, nàng nhận ra rằng bản thân cũng chỉ là một cô gái bình thường. Có những cảm xúc và mối bận tâm của riêng mình, và Ueyo chính là mối bận tâm mà nàng day dứt sâu sắc nhất. Ánh mắt nàng dịu dàng dừng lại trên gương mặt nhợt nhạt của Ueyo. Nàng khẽ thì thầm, nếu có một ngày, em buộc phải rời xa nơi này. Khôn Ueyo có tìm đến em không? Không ai trả lời nàng cả, căn phòng vẫn im ắng, chỉ có tiếng nhịp tim và dòng suy nghĩ của nàng hòa quyện. Trước đây, có thể nàng sẽ chọn cách trốn tránh những cảm xúc phức tạp này. Nhưng giờ đây, nàng biết trái tim mình không thể quay lại. Nàng cuối cùng mới hiểu ra, những nhịp đập và rung động mà nàng từng cố tình phớt lờ không phải do ảo giác, mà chính là cảm xúc thật sự của nàng. Em cũng muốn nói với Khôn Ueyo rằng, nàng cúi đầu, khẽ đặt một nụ hôn lên trán Ueyo, nhẹ nhàng như cánh lông vũ. Em cũng yêu người. Nước mắt lặng lẽ rơi, Catherine nhìn Ueyo như muốn khắc ghi khoảnh khắc này vào tận sâu trong trái tim mình. Nàng biết khi bình minh đến, nàng sẽ phải trở về hoàng cung, nơi đầy trách nhiệm và sứ mệnh. Nhưng trong đêm tĩnh lặng này, nàng chỉ muốn ở bên Ueyo, tận hưởng khoảng thời gian ngắn ngủi nhưng vô cùng chân thật ấy. Bất kể tương lai ra sao, nàng cũng đã xác định rõ trái tim mình chỉ thuộc về một người duy nhất, chính là Ueyo. Cảm ơn Khôn Ueyo vì đã giữ lời hứa, dù là lời hứa bảo vệ em hay cam kết sẽ an toàn, cảm ơn vì đã không hy sinh mạng sống của mình, cảm ơn vì vẫn sống sót và ở lại đây. Catherine nhẹ nhàng siết chặt bàn tay Ueyo đang chìm trong giấc ngủ do tác dụng của thuốc, giữ chặt trong cảm giác ấm áp và thân thuộc. Nàng cứ nắm mãi như vậy, cho đến khi lòng mình cảm thấy thỏa mãn. Nhưng dù thời gian có trôi qua bao lâu, cảm giác này vẫn không thể thực sự lấp đầy. Cuối cùng, nàng buộc bản thân phải buông tay và rời đi đúng lúc. Đây không phải lời chia tay, chỉ là tạm biệt cho đến khi có cơ hội gặp lại. Nhưng có một điều mà nàng luôn muốn nói, nhưng chưa bao giờ đủ can đảm nói ra khi Ueyo trong trạng thái tỉnh táo. Em cũng yêu người. Lom, em tỉnh rồi. Quả nhiên mọi người đều có mặt ở đây. Ueyo mỉm cười, giọng nói vẫn còn khàn đặc. Cô tỉnh dậy, vẫn trong bệnh viện, nhìn thấy cả gia đình đang tụ họp quanh mình. Ai nấy đều thở phào nhẹ nhõm, bầu không khí ấm áp bao trùm cả căn phòng. Có Dean, Rose, Nam, Lada và cuối cùng là Phai. Khuôn mặt thanh tú của Ueyo lặng lẽ quan sát khắp phòng, tìm kiếm điều gì đó, nhưng rồi cuối cùng thở dài thất vọng. Dù hiểu lý do tại sao công chúa Catherine không có mặt ở đây,
nhưng cô vẫn không thể ngăn được lòng mình mong chờ, dù chỉ là một tia hy vọng mong manh. Sao lại thở dài thế, Lom? Không có gì đâu. Đừng có mà, không có gì, nữa. Chị là đang muốn gặp công chúa Catherine chứ gì. Công chúa Catherine có đến thăm chị không? Phai không thấy, có ai gặp công chúa Catherine đến đây không? Câu trả lời của mọi người đều giống nhau, không ai thấy công chúa Catherine ghé qua. Oyo đành điều chỉnh lại hy vọng mong manh của mình, cố không để cảm giác thất vọng trỗi dậy. Dẫu biết rõ Catherine là một công chúa cao quý, cô không dám kỳ vọng và cũng không thể ích kỷ đòi hỏi bất cứ điều gì. Như cô từng nói, cô yêu và nguyện bảo vệ nàng mà không mong nhận lại bất kỳ điều gì. Và bây giờ, cô cũng phải thực hiện lời hứa đó. Ơ kìa, Lom tỉnh rồi sao? Ba, công chúa Catherine sao rồi? Cô ấy vẫn an toàn chứ? Công chúa Catherine an toàn rồi. Sáng nay cô ấy đã rời bệnh viện và trở về nơi nghỉ ngơi tạm thời. Quốc vương Arthur và hoàng tử Carol đã đích thân đến đón cô ấy. Sau khi biết tin người quan trọng nhất đối với mình vẫn bình an vô sự, Oyo mới có thể thở phào nhẹ nhõm, những lo lắng trong lòng đều theo đó mà tan biến. Cô cảm thấy vui mừng khi biết công chúa Catherine không còn gặp nguy hiểm, thậm chí đã được bác sĩ cho phép xuất viện trở về nghỉ ngơi. Khác với cô, bác sĩ điều trị cho biết Oyo có thể phải ở lại bệnh viện thêm vài ngày nữa, chờ cho đến khi vết thương phẫu thuật ở đùi hoàn toàn lành lặn, rồi còn phải trải qua vật lý trị liệu nữa. Vì vậy, kế hoạch tự mình đến gặp trực tiếp công chúa Catherine đành phải tạm gác lại. Giờ đây, điều duy nhất cô có thể làm chỉ là theo dõi tin tức về công chúa Catherine qua các trang mạng xã hội hoặc nghe những thông tin từ người khác kể lại. Cô không thể trực tiếp liên hệ với công chúa Catherine. Dù chưa tận mắt chứng kiến, nhưng Oyo cũng hiểu khoảng cách giữa họ đã thay đổi rất nhiều. Giờ đây, Catherine không còn là Phát Pha, cô nàng dễ gần gũi như người bình thường nữa. Catherine đã trở về vai trò công chúa kế vị của vương quốc Medellin, được bao quanh bởi vô số cận vệ, quan hầu cung đình và lực lượng an ninh. Còn Oyo, dù đã lập công lớn trong sự kiện vừa qua, nếu không có sự cho phép chính thức, e rằng cô cũng vẫn sẽ chẳng có cơ hội gặp lại nàng. Liệu có cách nào để con gặp lại cô ấy không? Trước khi rời Thái Lan, quốc vương Arthur và hoàng tử Carol muốn gặp Lom để cảm ơn con vì đã bảo vệ công chúa Catherine. Chỉ hai người họ thôi sao ạ? Theo bà biết thì hai vị hoàng thân đã đề cập với ba về việc này, riêng công chúa Catherine thì không nhắc đến gì liên quan đến con cả. Ta thật lòng biết ơn sự tiếp đón nồng hậu của các vị. Dù lần đầu tiên đến Thái Lan đã xảy ra một sự kiện bất ngờ. Dẫu vậy, tất cả đều bắt nguồn từ những vấn đề của Medellin, gây tổn hại đến Thái Lan. Ta muốn đặc biệt cảm ơn sự giúp đỡ của tất cả các bên, điều đó khiến ta cảm nhận sâu sắc về lòng hiếu khách và thiện chí của đất nước Thái Lan. Catherine phát biểu bằng giọng điệu trang trọng tại buổi tiệc chiêu đãi. Phía Thái Lan cũng nhân dịp này bày tỏ lời xin lỗi vì đã không ngăn chặn được vụ việc nghiêm trọng, đồng thời tổ chức nghi thức trọng thể để chào đón quốc vương Arthur và hoàng tử Carol nhằm thúc đẩy quan hệ hữu nghị giữa hai nước, chuẩn bị cho chuyến hồi hương của họ vào ngày mai. Hôm nay, công chúa thật sự khoác lên mình bộ lễ phục lộng lẫy và trang nhã, phối cùng chiếc vòng cổ và vương miện, biểu tượng của hoàng thất Delena. Sự quý phái và kiều diễm của nàng khiến tất cả mọi ánh nhìn trong khán phòng đều mê đắm đến nỗi không thể rời mắt. Thế nhưng, giữa vòng vây của bao người, Catherine lại cảm thấy trống vắng và cô đơn. Cho dù xung quanh nàng là lực lượng an ninh Thái Lan và cận vệ Medellin, nhưng lòng nàng vẫn không thể tìm đâu để thấy sự an yên. Vì chỉ có một người mới có thể khiến nàng cảm nhận được điều đó. Chị không thấy vui trong bữa tiệc sao? Sao em lại nghĩ vậy, Carol? Bởi vì từ lúc xuất viện, em luôn thấy chị có vẻ u sầu. Chưa lần nào chị nở nụ cười kể từ ngày đó. Carol hỏi chị gái với vẻ lo lắng. Trước đây, Catherine luôn dịu dàng, vui vẻ và tràn đầy sức sống. Thế nhưng, mặc cho mọi chuyện đã được giải quyết êm đẹp, những kẻ phản loạn đã bị trừng trị thích đáng, chị gái của cậu vẫn mang vẻ mặt yêu tư. Như thể trong lòng còn chất chứa một nỗi niềm chưa thể gỡ bỏ. Có lẽ vì chị đã trải qua quá nhiều điều nặng nề và phải đối mặt với những mất mát không thể cứu vãn. Nếu là vì điều đó, xin chị hãy yên tâm. Từ giờ trở đi, em hứa sẽ không để bất kỳ bất hạnh nào xảy ra nữa. Em sẽ bảo vệ chị và chia sẻ gánh nặng công việc của Medellin. Cảm ơn em, Carol. Chớp mắt đã đến ngày mai rồi. Phải, cũng phải đến lúc trở về Medellin. Catherine khẽ nói, giọng nàng pha lẫn chút tiếc nuối. Từ khi xuất viện, nàng luôn bận rộn với hàng loạt công việc, không có thời gian để làm điều mình thực sự mong muốn, càng không có cơ hội đến thăm người mà nàng chỉ có thể hỏi thăm thông qua đại tướng Watit. Không, chị à, ý em là ngày mai cuối cùng em cũng có thể trực tiếp cảm ơn Khun Wayo rồi. Từ khi đến Thái Lan, em vẫn chưa có dịp gặp mặt cô ấy. Không có âm thanh đáp lại. Vì trong bức thư, chị đã dành rất nhiều lời khen ngợi dành cho Khun Wayo, nên em cũng muốn đích thân bày tỏ lòng biết ơn đối với cô ấy. Không biết ngày mai, khi nàng, quốc vương Arthur và hoàng tử Carol cùng đến bệnh viện thăm Wayo trước khi lên đường trở về Medellin, thì nữ sĩ quan cảnh sát tài ba ấy sẽ thể hiện biểu cảm và ánh mắt như thế nào khi nhìn thấy nàng. Thậm chí, nàng còn không dám chắc đối phương hiện tại đang nghĩ gì về mình. Có lẽ giờ đây nàng đã trở thành một vị công chúa vô tình, không quan tâm đến Wayo sau khi mọi chuyện kết thúc. Nhưng, nàng muốn Wayo biết rằng, dù những ngày qua họ không gặp nhau, chưa một ngày nào nàng ngừng nhớ về người ấy. Người có biết không, rằng ngay cả lúc này, em vẫn luôn nhớ về người, Khun Wayo. Chị Rose, nhìn Khun Blue kìa.
Trông cô ấy bây giờ cao quý và trang nghiêm hẳn ha. Hoàn toàn khác xa với lúc chúng ta gặp cô ấy trước đây luôn. Giờ phải gọi cô ấy là công chúa Blue rồi, Nong Lada. Không thể tùy tiện gọi cô ấy như trước kia nữa đâu. Cũng phải, em nghe tin tức có nói, Hoàng thất Delena sắp trở về Medellin rồi. Nhưng kỳ lạ thật, nếu chị đi nói giữa Khôn Lom và công chúa có tình cảm với nhau. Vậy tại sao suốt thời gian qua, Khôn Blue lại không đến thăm Khôn Lom nhỉ? Lada cũng hỏi chị Nam rồi, nhưng chị ấy cũng chẳng biết cụ thể ra sao nữa. Nếu vậy thì Khôn Lom chắc phải buồn lắm, vừa bị thương lại còn thêm trái tim tan vỡ. Tipperfa nói với John Lada một cách thương cảm khi nghĩ về Ueyo, người đã liều mình bảo vệ công chúa Catherine và may mắn sống sót. Thế nhưng, những ngày qua, Ueyo dường như trở nên trầm lặng, mất đi vẻ hoạt bát thường ngày, khiến mọi người trong gia đình vô cùng lạ lẫm. Nếu Khôn Blue thực sự là tình yêu của Khôn Lom, thì làm sao để Khôn Lom đạt được mong ước đó đây? Chị nghĩ chúng ta chỉ có thể cổ vũ cô ấy từ xa thôi. Vì người Khôn Lom yêu thực sự xa xôi quá mà. Ueyo lặng lẽ nghe cuộc trò chuyện của hai người chị dâu, họ không hề hay biết cô chưa ngủ. Nhưng những lời họ nói đều là sự thật mà cô không thể phủ nhận. Phải, bởi vì Catherine thực sự quá xa vời, vượt ngoài tầm với của cô. Khôn Ueyo, Khôn Blue. Cuối cùng Ueyo cũng có cơ hội gặp lại người mà cô ngày đêm mong nhớ, công chúa Catherine. Kể từ khi mắc kẹt trong bệnh viện, cô vẫn luôn chờ đợi khoảnh khắc này. Tin vui đầu tiên cô nhận được chính là bác sĩ đã cho phép cô xuất viện vào ngày mai để về nhà tiếp tục hồi phục. Còn điều bất ngờ thứ hai chính là Catherine đã đích thân đến thăm cô ngày hôm nay. Cảm thấy thế nào rồi? Tôi ổn, đã lành hoàn toàn rồi. Ueyo trả lời bằng giọng tràn đầy sức sống, như thể sinh lực của cô đã quay trở lại. Nếu đây là một giấc mơ, thì chắc chắn nó là giấc mơ đẹp nhất đời cô, chỉ mong giấc mơ này sẽ không bao giờ kết thúc. Bởi nếu trong mơ có Catherine bên cạnh, cô muốn mãi lưu giữ khoảnh khắc này, muốn nó kéo dài hơn một chút nữa. Xin lỗi vì đến muộn. Chỉ cần em đến thôi cũng đã đủ rồi, sớm hay muộn không quan trọng. Khôn Ueyo, cảm ơn vì đã ở đây. Tôi thực sự đã rất sợ rằng sẽ không bao giờ gặp lại em được nữa. Catherine lặng lẽ nhìn Ueyo, cảm nhận đôi tay cô ấy nắm lấy tay mình đầy khát khao và trân trọng. Dù vậy, cái chạm của Ueyo vẫn luôn dịu dàng, khiến lòng Catherine ấm áp hơn bao giờ hết. Dẫu biết thời gian bên nhau có thể rất ngắn ngủi, nhưng Catherine vẫn muốn để Ueyo đến gần hơn, như chính điều nàng luôn mong muốn được bày tỏ. Nàng nắm lấy tay Ueyo, đáp lại khát khao trong trái tim mình. Hôm nay tôi sẽ phải trở về Medellin. Tôi đã nghe tin qua báo chí rồi. Vì thế, hôm nay tôi đến là để tạm biệt. Không có âm thanh đáp lại. Khôn Ueyo, hãy sớm hồi phục nhé. Khi nào khỏe lại, phụ hoàng tôi muốn mời Khôn Ueyo và gia đình đến Medellin dự tiệc tri ân. Vậy tức là tôi vẫn còn cơ hội gặp lại em, phải không? Nếu Khôn Ueyo đến Medellin, sẽ có thể gặp tôi. Catherine trả lời với giọng điệu nhẹ nhàng, không muốn mang đến quá nhiều hy vọng cho Ueyo, vì nàng chỉ có thể hứa hẹn những điều thực tế. Dù trong lòng khao khát giữ lại những ký ức đẹp, nhưng tương lai vẫn đầy rẫy những điều bất định mà Catherine không thể đoán trước được. Tôi sẽ sớm khỏe lại và đến Medellin tìm em. Chị, phụ hoàng, Carol. Ueyo nhìn bàn tay ấm áp bất ngờ rút khỏi tay mình. Trên khuôn mặt Catherine thoáng hiện vẻ bối rối cùng biểu cảm và động tác thể hiện sự dè dặt. Vị công chúa cao quý vội vàng lùi lại, giữ một khoảng cách phù hợp theo lễ nghi. Tham kiến bệ hạ, tham kiến hoàng tử. Không cần hành lễ, Khôn Ueyo, chúng ta đều biết thương tích của người vẫn chưa hoàn toàn hồi phục. Thưa bệ hạ, vết thương của thần đã khá hơn nhiều rồi. Bác sĩ cũng đã cho phép thần xuất viện vào ngày mai. Vì Khôn Ueyo đã giúp chị ta, chúng ta vô cùng cảm kích người đã bảo vệ chị ấy an toàn, giúp chị ấy trở về Medellin với vinh dự xứng đáng. Bảo vệ công chúa Catherine là vinh dự của thần, thần nguyện làm điều đó. Ueyo cúi đầu kính cẩn trước hoàng tử Carol và quốc vương Arthur. Dù đối diện với những nhân vật hoàng gia, cô vẫn điềm tĩnh trò chuyện, trong khi Catherine đứng bên cạnh giữ im lặng, cố ý tạo không gian cho cha và em trai. Chúng ta mong người và gia đình có thể đến Medellin làm khách quý của chúng ta. Hy vọng Khôn Ueyo sẽ nhận lời mời này. Thần rất vinh hạnh, thưa bệ hạ, được trở thành khách quý của quốc vương Arthur và hoàng tử Carol là niềm tự hào lớn lao đối với thần. Con gái, con nghĩ sao? Phụ hoàng muốn mời Khôn Ueyo đến đất nước chúng ta để bày tỏ lòng biết ơn xứng đáng. Tất cả đều theo ý phụ hoàng, con không có ý kiến ạ. Vậy thì quyết định như thế đi, hy vọng chúng ta sẽ gặp lại nhau tại Medellin, Khôn Ueyo. Thần xin tuân lệnh, thưa bệ hạ và hoàng tử. Ueyo cung kính hành lễ, tiễn các vị thành viên hoàng thất Delena khi họ rời bệnh viện trở về Medellin. Ánh mắt cô không ngừng dõi theo người mà cô mong muốn nhìn thấy nhất. Nhưng, Catherine vẫn giữ vẻ lãnh đạm, không quay lại nhìn cô lần nào nữa. Thần cung kính chào công chúa điện hạ. Không có âm thanh đáp lại. Rõ ràng rất gần trong gang tấc, chỉ cần vươn tay là có thể chạm tới. Thế nhưng, khoảng cách giữa chúng ta lúc này thậm chí còn xa hơn vô tận. Chương 16. Chúng ta định sẵn không thuộc về nhau. Biết ngay em ở đây mà. Nghe thấy giọng chị mình, Ueyo quay lại nhìn, người chị cũng chính là chủ nhân của trang trại này. Kasama đến tìm Ueyo để cùng ăn tối, và hôm nay cũng không có gì khác biệt so với những ngày trước đó. Ueyo luôn thích ở một mình giữa thiên nhiên,
đặc biệt là trong cánh đồng hoa diên vĩ này. Ở đây, cô có thể thả mình trong những dòng suy nghĩ miên man, quên đi thời gian và mọi thứ xung quanh. Hoặc có lẽ cũng bởi nơi này chứa đựng những ký ức đẹp về một người mà cô hằng thương nhớ, giúp cô vơi bớt phần nào nỗi khát khao khắc khoải trong lòng. Rose bảo chị đến gọi em về ăn tối. Chị cứ đi trước đi, em sẽ theo sau. Kasama nghe thấy câu trả lời của em gái nhưng vẫn quyết định làm trái ý của con bé. Thực ra, cô ấy đã để ý đến trạng thái trầm lặng, mất hồn của Ueyo trong thời gian gần đây. Kể từ khi con bé xuất viện và đến nghỉ dưỡng ở Senjai, Ueyo trông như một cái xác chỉ biết thở. Bởi dường như trái tim của con bé đã theo chân vị công chúa cao quý kia bay xa về tận chân trời rồi. Mình nói chuyện chút đi, Lom. Chuyện gì chị? Xem như hôm nay chị lấy tư cách là chị gái, cũng thay mặt cả Nam và Phai nói vài lời với em. Cô gái có gương mặt thanh tú khẽ gật đầu, sẵn lòng lắng nghe điều chị gái sắp nói. Ueyo nhìn Kasama ngồi xuống đối diện mình, ánh mắt nghiêm túc dõi theo cô. Ueyo cũng không hề che giấu ánh mắt đáp lại. Bởi tình cảm trong lòng mình, cô đã bộc lộ quá rõ ràng trước mặt chị gái rằng cô yêu người đó đến nhường nào. Cô đã khẳng định bản thân sẽ dùng cả cuộc đời và trái tim để yêu thương và trung thành với Catherine. Giờ vết thương của em đã hoàn toàn hồi phục rồi, em có nghĩ đến việc sang Medellin không? Em rất muốn đi, nhưng đồng thời vẫn chưa sẵn sàng, chị Dean. Việc sang Medellin, nhận lời mời của quốc vương Arthur vốn là mong đợi và động lực của Ueyo từ lâu. Chính điều này đã thôi thúc cô nhanh chóng phục hồi sức khỏe và trở lại trạng thái bình thường. Thế nhưng, khi thực sự khỏe lại, trái tim cô lại tràn ngập lo âu và sợ hãi khi nghĩ đến việc đặt chân đến nơi có người mà cô luôn khắc khoải nhớ mong. Có lẽ vì một số lý do nào đó, hoặc những bất an trong lòng, Ueyo cứ do dự, để thời gian trôi qua từng ngày. Từ ngày công chúa Catherine quay về Medellin, cô đã chỉ hoãn gần 1 tháng trời. Chị và mọi người tôn trọng quyết định của em. Nếu em chưa sẵn sàng, thì cứ cho mình thêm chút thời gian. Khi nào cảm thấy ổn rồi, chúng ta cùng sang Medellin. Chị Dean, chị có nghĩ em hèn nhát không? Sao em lại sợ hãi những điều còn chưa xảy ra chứ? Sợ phải đối diện với thực tế. Giọng của Ueyo trở nên yếu ớt và đầy dẫy bất an, hoàn toàn khác xa hình tượng một cố vấn tình yêu tự tin, luôn hoạt bát như trước đây. Lần này, khi bước chân vào chiến trường tình yêu, cô đã gặp phải tình yêu đích thực. Dù không thể sánh vai đi cùng nhau và ở bên nhau trọn kiếp, nhưng tình cảm này vẫn khiến cô loạng choạng, gần như không thể đứng lên được nữa. Chị biết mọi thứ đối với em rất khó khăn, nhưng em đừng quên, cuộc sống là phải tiếp tục tiến về phía trước. Nếu nỗi sợ làm em chững lại, không thể lùi mà cũng chẳng dám bước, thì em cần phải học cách sắp xếp lại cảm xúc và tìm ra cách để bản thân tiến lên. Sau đó, bầu không khí im lặng bao trùm. Dù kết cục có ra sao, Lom, em vẫn luôn có chị và gia đình bên cạnh mà. Em xin phép làm phiền, chị. Cứ tự nhiên đi, Carol. Xin lỗi vì đã làm gián đoạn công việc của chị, nhưng em có một tin tức rất quan trọng cần báo. Carol, có chuyện gì khẩn cấp mà em đến tìm chị vội vã như vậy? Vừa rồi Phụ Hoàng nhận được báo cáo và đã thông báo với em rằng Khun Ueyo đã chấp nhận lời mời, sắp tới sẽ đến Medellin. Catherine dừng bút giữa chừng khi đang viết trên một văn kiện quan trọng, khiến mực nhỏ xuống làm nhòe đi những nét chữ vốn gọn gàng và thanh thoát của nàng. Có lẽ nàng sẽ phải viết lại từ đầu, chỉ vừa nghe thấy cái tên của người mà nàng đã không gặp suốt 1 tháng qua, không nhận được bất kỳ tin tức nào, đã khiến trái tim nàng rơi vào cơn bão cảm xúc hỗn loạn. Huống hồ chi là việc sẽ tái ngộ ở Medellin, mặc dù đã chia xa một thời gian, nhưng tình cảm của nàng chưa từng phai nhạt theo dòng chảy của thời gian hay vì khoảng cách xa xôi. Chị không vui sao? Ta sẽ có cơ hội đón tiếp và cảm ơn Khun Ueyo cùng gia đình cô ấy vì đã giúp đỡ chị trong suốt thời gian ở Thái Lan. Có lẽ chị không có thời gian để vui mừng nữa rồi. Việc này giao lại cho em lo liệu nhé, Carol. Em hãy phụ trách tiếp đón các vị khách quý đến từ Thái Lan và hỗ trợ Phụ Hoàng, vì kể từ khi chị trở về, công việc và trách nhiệm Hoàng gia đã chất đống thành núi rồi. Em hiểu rồi, sau khi cuộc phản loạn được dẹp yên, Phụ Hoàng luôn mong chị sẽ sớm chuẩn bị càng sớm càng tốt để lên ngôi trước thời hạn. Chị phải đăng quang sớm hơn kế hoạch ban đầu vài tháng để đảm bảo sự ổn định và an toàn cho Medellin. Chuyện của Khun Ueyo và gia đình cô ấy, chị nhờ em chăm sóc họ nhé. Em rất sẵn lòng, chị, em sẽ thay mặt Medellin tiếp đón họ nồng hậu, đảm bảo không thất lễ. Cảm ơn em, Carol. Vậy thì, chị hãy tiếp tục xử lý công việc, em cũng phải chuẩn bị việc đón tiếp rồi. Phụ Hoàng nói Khun Ueyo sẽ đến Medellin sau 3 ngày nữa, nếu cứ trì hoãn, là sẽ không kịp chuẩn bị đón tiếp. Gương mặt xinh đẹp dõi theo Carol rời khỏi phòng làm việc của mình. Sau khi nhận nhiệm vụ quan trọng này, Carol nhanh chóng rời đi. Tin tức mà cậu vừa mang đến, chính là Ueyo sẽ đến Medellin sau 3 ngày nữa, khiến tâm trí vốn đang tập trung vào công việc của Catherine bỗng dưng trở nên hỗn loạn. Không thể tiếp tục xử lý công việc được nữa, tâm trạng nàng vô cùng rối bời, như thể niềm vui và lo lắng đan xen, khó mà phân biệt. Thưa điện hạ, xin hãy tha thứ nếu có sự quấy rầy. Có chuyện gì, Isabel? Thần nữ dâng lên người một tách ca cao nóng ạ. Catherine nhìn tách ca cao nóng mà Isabel vừa mang đến, hương thơm tỏa ra ngào ngạt. Nàng nhìn chằm chằm một lúc lâu rồi cuối cùng quyết định không nếm thử dù chỉ một ngụm. Nàng chậm rãi đứng dậy, đi về phía cửa sổ. Muốn tìm cách làm rõ những cảm xúc hỗn loạn trong lòng bằng bầu không khí bên ngoài. Cùng lúc đó, khi chỉ mới vừa bước qua ngưỡng cửa,
các cung nữ đã ngay lập tức đi theo sau, một hàng dài người đi sát bên, cẩn thận phục vụ nàng. Isabel và mọi người lui ra đi, để ta yên tĩnh một mình một lát. Nhưng, thưa điện hạ, đó là nhiệm vụ của chúng thần, nếu không ở cạnh người, lỡ người có nhu cầu gì, chúng thần sẽ không thể kịp thời phục vụ người. Chỉ một lát, để ta yên tĩnh một mình đi, nàng nhẹ nhàng yêu cầu, khiến Isabel và các cung nữ không dám không vâng lời, chỉ có thể lo lắng mà lặng lẽ để công chúa Catherine ra ngoài vườn trong hoàng cung một mình. Dù nàng yêu cầu được yên tĩnh, nhưng các biện pháp an ninh trong cung vẫn được triển khai nghiêm ngặt. Các vệ sĩ hoàng gia đứng canh gác ở từng vị trí, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho từng thành viên trong hoàng thất. Muộn thế này rồi còn chưa ngủ à, Lom, sáng mai em phải ra sân bay đấy. Lom không ngủ được, còn chị Nam thì sao? Sao chị còn chưa nghỉ ngơi nữa? Chị vừa xong công việc, định về phòng thì gặp em ở đây này. Vậy chị cứ về nghỉ ngơi đi, em ở lại đây thêm chút nữa rồi trở về phòng. Là vì sắp gặp công chúa Blue nên em thấy hồi hộp à? Vâng, Lom rất hồi hộp, vui mừng, nhưng cũng rất lo lắng. Đừng lo quá, chỉ cần em cố gắng hết sức là được mà. Còn kết quả như thế nào, dù có thất vọng hay đau buồn, con người sẽ luôn có cách để đối mặt. Nhưng ít nhất, em sẽ không hối tiếc vì đã không hết mình. Cảm ơn chị, Nam. Ueyo nở một nụ cười nhẹ, cảm ơn người chị họ đã an ủi thẳng thắn nhưng đầy quan tâm đối với cô. Apo luôn nhìn sự việc từ một khía cạnh thực tế, diễn đạt rõ ràng, dù có thất bại hay bị tổn thương, nhưng Ueyo biết chị ấy luôn thật sự quan tâm và muốn cô vượt qua thời khắc đầy thử thách này. Apo nhẹ nhàng vỗ vào vai cô, gửi đến một lời động viên, rồi mới rời đi để cô được tĩnh tâm một mình. Công chúa Blue, ngày mai chúng ta gặp nhau rồi. Khuôn mặt thanh tú khẽ thì thầm, giọng điệu mơ hồ như không thể tin vào sự thật rằng cuối cùng mình cũng đã đợi được đến ngày này. Kể từ khi cuộc phản loạn kết thúc, chúng ta đã buộc phải chia xa. Trong suốt tháng ngày qua, Ueyo luôn mong chờ ngày này. Nhưng suốt thời gian đó, cô đã không nhận được bất kỳ tin tức nào từ công chúa Catherine, không nghe thấy giọng nói quen thuộc. Cũng không còn có thể thức dậy và nhìn thấy khuôn mặt xinh đẹp của nàng như những ngày đầu nữa. Dường như những ký ức ngắn ngủi giữa chúng ta với danh phận Win và Fatfa. Giờ đây lại trở thành danh phận thực tại của Ueyo và công chúa Catherine. Con gái của ta, nhi thần tham kiến phụ hoàng. Catherine chào quốc vương Arthur và đáp lại lời chào hỏi của ông. Trước khi phụ hoàng lên tiếng, nàng đã không hề nhận thấy sự xuất hiện của ông. Hiện tại, nàng đang đứng trên hành lang ban công trước phòng làm việc của phụ hoàng, chìm đắm trong bầu trời đêm đầy sao. Để cho tâm trí trôi theo dòng suy nghĩ, nàng vừa hoàn thành một ngày làm việc đầy căng thẳng và đang chuẩn bị trở về phòng để nghỉ ngơi. Tuy nhiên, những ngôi sao đêm nay sáng chói đến mức khiến nàng không thể không dừng lại, nhìn chăm chú lên bầu trời đêm một lúc lâu. Dường như nàng đã bị cuốn vào những hồi ức của thời gian trước, khiến tâm trí hiện lên lời của một người đã từng nói với nàng rằng, dẫu khoảng cách có xa đến mấy, chúng ta vẫn luôn tồn tại dưới một bầu trời. Trăng sao đêm nay rực rỡ quá, cũng giống như con gái ta đến lúc tỏa sáng rồi. So với phụ hoàng, con vẫn còn phải học hỏi rất nhiều về cách trị quốc. Từ khi còn nhỏ, tài trí của con đã vượt trội. Phụ hoàng tin, dưới sự trị vì của con, vương quốc Medellin sẽ còn phát triển thịnh vượng hơn cả thời kỳ trị vì của ta. Hãy để thế hệ trẻ có cơ hội thể hiện tài năng, điều đó sẽ thúc đẩy đất nước tiến bộ. Thực ra, về việc thoái vị, con mong phụ hoàng hãy suy xét lại. Con chưa sẵn sàng kế thừa ngai vàng sao? Không phải vậy ạ, nếu lên ngôi là trách nhiệm của người kế vị, con sẽ không từ chối ý chỉ của phụ hoàng. Chỉ là con nghĩ phụ hoàng vẫn còn rất khỏe mạnh, chưa cần thiết phải nhường ngôi cho con. Công chúa xinh đẹp đã thật lòng chia sẻ suy nghĩ và cảm xúc của mình với phụ hoàng. Trong mắt nàng, vì Medellin có một vị vua sáng suốt như quốc vương Arthur trị vì, nên không cần thiết phải vội vã thay đổi triều đại hay giao phó ngai vàng cùng toàn bộ vương quốc cho nàng. Phụ hoàng biết con không vội kế thừa ngai vàng, chỉ là cuộc phản loạn này khiến người dân Medellin lo sợ, họ sợ sự an toàn của hoàng thất Delena. Đặc biệt là sự kiện xảy ra ở Thái Lan đã khiến cả thế giới chú ý. Nên, phụ hoàng đã nghĩ nếu con kế thừa ngai vàng sớm, có lẽ sẽ tốt hơn cho con. Phụ hoàng, nếu con lên ngôi, 3 năm sau, khi Carol đủ tuổi theo quy định của luật kế thừa hoàng gia, liệu con có thể nhường lại ngai vàng cho em ấy không? Con muốn thoái vị, sao lại vậy, dù con kế vị ngai vàng, Carol cũng có thể là trợ thủ đắc lực giúp con trị quốc. Phụ hoàng tin, em con chưa bao giờ nghĩ đến việc thay thế con. Phụ hoàng, người có giận không nếu con không chỉ muốn từ bỏ ngai vàng, mà còn muốn từ bỏ danh phận hoàng gia của mình? Điều đó là không thể. Giọng nói của quốc vương Arthur vô cùng kiên quyết, chỉ khi thành viên hoàng thất phạm phải lỗi lầm nghiêm trọng, hoặc chọn kết hôn với người bình thường, mới bị tước bỏ danh phận hoàng gia. Phụ hoàng tin con không thể vi phạm hai điều này. Con gái ta, con đừng bao giờ quên trách nhiệm đối với Medellin, và công chúa kế vị là việc quan trọng hơn bất cứ điều gì. Giống một giấc mơ nhỉ, ai lại có thể ngờ trong suốt cuộc đời này, chị lại có cơ hội được đến Hoàng cung Medellin. Nơi này thực sự rất đẹp, giống như một tòa lâu đài bước ra từ trong truyện cổ tích vậy. Medellin có nghĩa là tháp cao, vì vậy, Hoàng cung này được bao quanh bởi những ngọn tháp cao vút, tượng trưng cho sự vững chắc và ổn định của hoàng gia. Nội thất trong cung được trang trí theo phong cách châu Âu. Vẫn giữ được nét cổ điển nhưng cũng kết hợp hoàn hảo giữa các yếu tố cổ điển và hiện đại, tạo ra một không gian vừa thanh lịch vừa hòa hợp.
Ueyo nhìn quanh khu vực cung, nhận thấy có các lính canh đứng ở mọi góc, bảo vệ sự an toàn của hoàng thất Delena. Cô còn thấy nhiều hoa diên vĩ, là loài hoa mà Blue từng nói với cô rằng nó khiến nàng nhớ về quê hương. Cô rất vui khi cuối cùng cũng có cơ hội nhìn thấy nơi này, và cảm nhận mọi thứ bằng chính đôi mắt mình. Cảm phiền các vị chờ một chút. Liệu chúng tôi có thể gặp tất cả các thành viên trong cung không? Vâng, một lát nữa sau khi nhận được thông báo, quốc vương Arthur, công chúa Catherine và hoàng tử Carol sẽ cùng đến. Chưa kịp dứt lời, quốc vương Arthur và hoàng tử Carol đã xuất hiện, nhưng công chúa Catherine lại không đi cùng. Điều này khiến Ueyo cảm thấy nghi ngờ, nhưng cô không vội vàng thất lễ, chỉ cúi đầu chào để thể hiện sự tôn kính. Tham kiến quốc vương Arthur và hoàng tử Carol. Mọi người cứ tự nhiên, hãy coi đây như nhà của mình. Khôn Ueyo, vết thương của ngài đã hồi phục thế nào rồi? Thưa điện hạ, vết thương của tôi đã hồi phục hoàn toàn. Hôm nay chúng tôi đã chuẩn bị phòng tiếp khách và bữa tiệc tối, hy vọng mọi người sẽ thích chuyến đi này ở Medellin. Nghe nói đây là lần đầu tiên mọi người đến đây nhỉ? Đây là lần đầu tiên tôi đến đây. Xin hãy tha thứ nếu tôi có quá thô lỗ, thưa hoàng tử Carol, tôi có thể hỏi vì sao công chúa Blue không đi cùng không? Ta tin chị ấy cũng rất muốn gặp ngài, nhưng vì công việc bận rộn nên không thể đến. Nhưng, ngài sẽ có thể gặp chị ấy tại bữa tiệc tối, chị ấy đã hứa với ta dù công việc có bận rộn thế nào đi nữa, cũng sẽ không bỏ lỡ bữa tiệc tối nay. Nếu hoàng tử Carol không nói dối cô, điều đó có nghĩa là không lâu nữa, cô sẽ gặp được người mà cô đã mong ngóng và chờ đợi từ lâu. Cô sẽ gặp công chúa Catherine Blue Delena ngay trong hoàng cung rộng lớn này, dù cô không biết phải tìm nàng nơi đâu. Nếu không có sự cho phép, dù có ở cùng một nơi, cô vẫn không có cơ hội gặp được người con gái ấy. Cứ như tình huống hiện tại, có phải mối quan hệ của chúng ta cũng giống như vậy không? Sao? Công chúa Catherine giá đáo. Tiếng thông báo của người hầu khiến mọi ánh nhìn đều hướng về tâm điểm của bữa tiệc tối nay, công chúa Catherine Blue Delena xứ sở Medellin. Nàng mặc một bộ đầm dạ hội lộng lẫy, khiến làn da trắng ngần của nàng trông nổi bật hơn hẳn. Chuỗi hạt kim cương hoàng gia và vương miện càng làm tăng thêm vẻ cao quý như một nữ thần từ thiên đường giáng trần. Khoảnh khắc ấy khiến người ta nhận ra, rõ ràng khoảng cách giữa họ thật xa, như thể vượt qua vô vàn chướng ngại và những điều không thể. Tham kiến công chúa Catherine. Mọi người hãy cứ tự nhiên. Tôi rất vui khi được gặp lại công chúa Blue. Ueyo không thể che giấu được sự xúc động trong lòng, cô cuối cùng cũng đợi được ngày này, ngày được gặp công chúa Catherine, người mà cô luôn thương yêu bằng tất cả chân thành. Dù họ đã 1 tháng không gặp, nhưng trái tim cô chưa bao giờ thay đổi, và lúc này đây, khi hai ánh mắt gặp nhau, tâm trạng cô lại càng thêm kiên định. Ta cũng rất vui khi được chào đón Khôn Ueyo đến đây. Cô có cần gì không? Không, hoàng tử Carol đã sắp xếp mọi thứ rồi, ngài ấy rất quan tâm đến tôi và gia đình tôi. Vậy thì ta yên tâm rồi. Sau đó, và cũng không còn sau đó nữa. Nàng chỉ đơn giản nói một câu, chào mừng, và hỏi vài câu xã giao, rồi công chúa Catherine nhanh chóng kết thúc cuộc trò chuyện, như thể không muốn cho cô bất kỳ cơ hội nào để tiếp tục. Dù Ueyo dùng đôi mắt đầy nhớ thương nhìn nàng, cố gắng truyền tải cảm xúc của mình. Công chúa Catherine dường như cố ý tránh né, không muốn tiếp nhận tình cảm của cô. Lom, chị ổn chứ? Chị ổn, Phai, đừng lo. Thực sự ổn sao? Cô nhận ra bản thân đã bị công chúa Catherine loại bỏ khỏi thế giới của nàng. Lúc này đây, người ấy đang nói chuyện thân mật với Khôn Rose và Khôn Lada, như thể chưa từng xa cách với những người bạn mới. Đối với chị em của cô, nàng đều tỏ ra rất thân thiện. Chỉ có một ngoại lệ, khi đối diện với cô, công chúa Catherine lại đặc biệt trở nên e dè, giữ khoảng cách, thậm chí có phần lạnh nhạt với cô. Tất cả những điều này như đang liên tục nhắc nhở cô rằng, tình hình hiện tại đã khác rất nhiều so với trước đây, không còn có Blue thuộc về cô nữa. Buổi lễ đăng quang của tôi sẽ diễn ra vào tháng sau, Khôn Rose. Vậy từ giờ trở đi, công chúa Blue sẽ không còn là công chúa nữa rồi. Sau khi đăng quang, người sẽ trở thành nữ hoàng, phải không? Trở thành nữ hoàng của Medellin. Dù danh hiệu có thay đổi, tôi vẫn là người như trước kia thôi. Không, mọi thứ đã khác. Ueyo biết, công chúa Blue đã không còn là người như trước kia nữa, thay vào đó là một người sắp bước đến vị trí cao hơn. Nàng ấy đã luôn nằm ngoài tầm với, và giờ đây, nàng sẽ trở thành nữ hoàng, là người cai trị vương quốc Medellin. Thực tế này khiến Ueyo càng nhận ra rõ ràng hơn khoảng cách giữa cô và nàng. Cô hiểu, cô cần phải học cách đối diện với thực tế, vì rất nhanh thôi, người mà cô yêu thương sẽ không còn là người kế vị của Medellin nữa, mà sẽ là nữ hoàng của cả một vương quốc. Vậy tôi đại diện cho gia tộc Watinwanik, chúc mừng người trước, công chúa Blue. Cảm ơn Khôn Rose, nhưng cô vẫn có thể gọi tôi là Khôn Blue như trước đây mà. Không, tôi nghĩ nên bắt đầu làm quen với cách gọi mới, gọi người là nữ hoàng Blue nghe có vẻ sang hơn ấy chứ. Chúc mừng người, công chúa Blue. À không, tôi cũng phải nên bắt đầu tập làm quen với cách gọi người là nữ hoàng Blue rồi. Không cần phải vậy, Khôn Ueyo vẫn có thể gọi tôi như trước. Tôi không dám vượt quá lễ nghi, vì giờ đây mọi thứ đã khác trước rất nhiều, thưa điện hạ. Để rồi bầu không khí của bữa tối trở nên căng thẳng một cách đột ngột, nhưng may mắn là quốc vương Arthur đứng bên cạnh lại không nghe thấy cuộc đối thoại này, vì ông đang bận thảo luận công việc triều chính với thư ký hoàng gia cho đến khi quay lại ngồi vào ngai vàng. Mọi người đang nói chuyện gì vậy?
Nhi thần chỉ thông báo với bạn của mình về buổi lễ đăng quang thôi ạ, thưa phụ hoàng. Vâng, đúng vậy ạ. Không lâu nữa, khi con kế thừa ngai vàng để đảm bảo sự ổn định cho Madeline, ta nghĩ con cũng cần nên suy nghĩ đến việc kết hôn với một thành viên hoàng gia phù hợp. Con đã có vị hoàng tử nào trong lòng chưa? Nhi thần chưa từng nghĩ đến điều này, thưa phụ hoàng. Carol quan sát cuộc trò chuyện giữa phụ hoàng và chị gái Catherine, sau đó nhìn sang Khun Wayo, người đang ngồi cách hai chiếc ghế. Cô ấy vẫn luôn cúi đầu, dường như không hứng thú với bữa tiệc lớn này. Cùng lúc đó, cậu cũng chú ý đến ánh mắt lo lắng của chị mình, thỉnh thoảng nhìn trộm về một hướng nào đó, như thể nghĩ rằng sẽ không ai phát hiện ra. Nhưng, mỗi khi Wayo ngẩng đầu lên và nhìn lại, chị ấy lại nhanh chóng quay đi, tránh né ánh mắt. Liệu đã có chuyện gì xảy ra ở Thái Lan mà cậu chưa biết không? Khun Wayo. Tham kiến hoàng tử Carol. Ta nghe nói ngài và gia đình đã quyết định trở về Thái Lan trong hôm nay thay vì ở lại Madeline 3 hoặc 4 ngày như kế hoạch ban đầu. Bữa tiệc tối qua rất vui, đã để lại ấn tượng rất nhiều trong tôi. Chỉ là tôi đã bàn bạc với gia đình, và chúng tôi không muốn làm phiền lâu hơn nữa trong cung. Vì vậy, chúng tôi quyết định trở về Thái Lan sớm hơn dự định để tiếp tục công việc của mình. Liệu có chuyện gì xảy ra không? Không có âm thanh đáp lại. Nếu có bất kỳ điều gì không vui, Khun Wayo, ngài có thể nói với ta. Dù sao ta cũng là chủ nhân ở nơi này. Thực ra, kể từ khi đến Hoàng cung, tôi chưa có cơ hội được trò chuyện với công chúa Catherine. Chị gái ta, ngài muốn gặp chị ấy sao? Vâng, ít nhất trước khi rời đi, tôi muốn chính thức nói lời tạm biệt. Wayo hy vọng có thể nói thêm vài lời, không chỉ là những lời chào hỏi xã giao như kiểu, chào mừng, hay những lời khách sáo sáo rỗng. Bởi vì đây có thể là cơ hội cuối cùng họ gặp nhau. Từ giờ trở đi, cô không biết liệu mình còn có cơ hội hay lý do gì để gặp lại công chúa Catherine không. Thực tế đã chỉ rõ, mọi thứ đã kết thúc, và cô thậm chí còn không có cơ hội để chính thức nói một lời tạm biệt. Nếu vậy, ta sẽ giúp ngài sắp xếp. Hoàng tử Carol, để đền đáp sự giúp đỡ của ngài đối với chị gái ta, cảm phiền đợi một lát, Khun Wayo. Wayo khẽ cúi đầu cảm ơn hoàng tử Carol, cô biết ơn sự chu đáo của cậu, rồi lặng lẽ đứng ở ban công vườn hoa tử Đinh Hương, không di chuyển nửa bước và cũng không rời khỏi đây. Dù hoàng tử Carol chỉ có thể cho cô một hy vọng mơ hồ, cô vẫn sẵn sàng chờ đợi, dù trong cái lạnh buốt giá của mùa đông, dù nhiệt độ mùa đông ở Madeline chỉ còn vài độ. Không biết thời gian đã trôi qua bao lâu, nhưng đối với cô thì không dài. Cô vẫn sẵn sàng chờ đợi, chờ cho đến khi âm thanh quen thuộc vang lên từ phía sau, thu hút sự chú ý của cô. Khi cô quay lại, ánh mắt gặp nhau, mọi sự bất định lập tức tan biến. Công chúa Catherine trang nhã sau đó dừng lại trước mặt cô, chỉ một mình, giữ một khoảng cách phù hợp, khoảng cách bằng một cánh tay, không có người đi theo, dường như cố ý để họ có thể tận hưởng khoảnh khắc riêng tư này. Trong bầu không khí như thế, sẽ thật lãng mạn nếu tâm trạng của họ không nặng trĩu, đến mức không thể cảm nhận được vẻ đẹp xung quanh. Khun Wayo. Khun Blue. Carol nói cô muốn gặp tôi sao? Vâng, tôi muốn gặp em một lần nữa, không phải với tư cách là công chúa Catherine. Tôi sẽ trở về Thái Lan. Tôi đã nghe rồi, Khun Wayo và gia đình đã thay đổi kế hoạch trở về nước, nhưng đừng lo, Carol sẽ lo liệu mọi thứ, đảm bảo không xảy ra bất kỳ vấn đề gì. Cuối cùng, kết cục của chúng ta thật giống một cuốn tiểu thuyết chưa hoàn chỉnh, đúng không? Công chúa Catherine nhìn Wayo, ánh mắt mềm mại, dường như chứa đựng rất nhiều cảm xúc bị kìm nén. Nhưng, nàng cũng nhìn thấy sự bất an thoáng qua trong mắt Wayo phản chiếu hình ảnh bất ổn của chính mình. Xin lỗi, Khun Wayo. Với giọng điệu đầy tội lỗi và thất vọng, công chúa Catherine khó khăn lắm mới có thể nói ra những lời này. Sau đó, nàng cúi đầu, không dám nhìn vào đôi mắt đau thương, thất vọng và buồn bã của Wayo. Nàng sợ rằng nỗi đau, thất vọng và buồn bã trong lòng mình sẽ bị người nàng yêu thương nhất phát hiện, và người đó có thể sẽ không bao giờ để mọi thứ kết thúc chỉ như vậy. Vì tôi không thể ép bản thân mình bước tiếp. Vì ngay từ đầu, chúng ta được định sẵn đã không chung đường. Dù quãng thời gian chúng ta bên nhau rất ngắn ngủi, nàng vẫn sẽ không bao giờ quên những ký ức và cảm xúc mà nàng chưa bao giờ chia sẻ với ai. Dù không thể yêu nhau, dù không thể như mong muốn, nàng vẫn sẽ tiếp tục yêu Wayo sâu đậm, khắc khoải trong trái tim mình. Kể từ giờ, tôi hy vọng Khun Wayo có thể sống tốt. Dù không phải tôi, nhưng tôi cũng sẽ cố gắng sống tốt và hoàn thành trách nhiệm của mình. Vậy có nghĩa là, Khun Blue, em thực sự có thể quên hết tất cả những gì giữa chúng ta sao? Dù có bao lâu, tôi hứa tôi sẽ không quên câu chuyện và ký ức về Phat Pha và Win. Liệu chúng ta có thể quay lại cái thời như Phat Pha và Win, không? Tôi không thể vì hạnh phúc cá nhân mà ích kỷ, khi đối mặt với hy sinh của vô số sinh mạng. Ở Madeline, tôi có những trách nhiệm không thể tránh khỏi, ít nhất Khun Wayo có thể nghĩ, khi Helena rời khỏi thế gian này như một công chúa giả, cũng giống như tôi đã chết, trong lòng Khun Wayo. Wayo không đáp, bởi vì Phat Pha đã rời xa thế giới của Win mãi mãi. Cuối cùng, sự thật đáng sợ đó đã đi đến hồi kết, Wayo khi cố gắng trì hoãn thời gian để đàm phán với chính mình, cuối cùng mọi nỗ lực của cô đều trở nên vô nghĩa và uổng phí. Bởi vì cô không thể giữ lại người con gái ấy, một người là trái tim và tất cả tình yêu của cô. Bao gồm cả việc bàn tay của công chúa Catherine rút ra khỏi tay cô, và những lời nói làm tổn thương trái tim cũng theo đó mà đến.
Có biết không, giống như tôi vừa bị Khun Blue từ chối vậy. Khun Waeyo. Nhưng tình yêu này là nỗi đau lớn nhất trong suốt cả cuộc đời tôi. Vì khi bị từ chối, chúng ta thậm chí còn chưa từng là gì của nhau cả. Công chúa Catherine nhìn vào đôi mắt đỏ hoe cố gắng kiềm chế sự yếu đuối của mình, đôi mắt ấy đầy đau đớn và sụp đổ, giống như trái tim nàng vậy. Nó dường như đang bị đè nén, cuối cùng vỡ nát. Nếu những mảnh vỡ trái tim của chúng ta bị gió cuốn đi ở nơi đây, có lẽ rất khó phân biệt trái tim nào đau đớn hơn. Tôi yêu em, đây là lần cuối cùng tôi nói với em, dù em chưa bao giờ yêu tôi. Catherine im lặng, không đáp. Tạm biệt, vĩnh biệt công chúa Catherine. Waeyo cúi đầu chào công chúa Catherine, khi nói ra lời đau đớn đó, nỗi đau của cô càng sâu sắc hơn, gần như không thể chịu đựng được cơn đau từ vết thương trong trái tim. Nhưng dù sao đi nữa, cuộc sống vẫn phải tiếp tục, như bây giờ, cô phải tiếp tục bước đi bằng đôi chân yếu ớt, lướt qua đối phương. Khi khoảng cách giữa họ ngày càng xa, mọi thứ càng trở nên không thể chạm tới, giống như trái tim của họ không thể bước song hành cùng nhau được nữa.